Hey, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì mình rất hân hạnh giới thiệu với các bạn một trong số những người chơi không quân ngay trong giai đoạn đầu của trò chơi ở trong trò chơi game Warpath. Và chúng ta sẽ cùng xem hành trình chơi không quân của anh chàng này sẽ như thế nào nhé. Mình cũng đã có 3 video clip về một anh chàng cũng đã từng chơi không quân ngay trong giai đoạn đầu, nhưng mà anh chàng đã dừng lại ở cái video clip thứ 3 rồi. Cho nên là mình sẽ tiếp tục quay trở lại với series này với anh chàng này đi. Đây là video clip đầu tiên khi mà anh ta tham gia vào bản đồ cấp độ 4 lần đầu tiên với lực lượng không quân của mình. Và chúng ta sẽ cùng xem anh chàng này có những cái thành tích gì và cách chơi của anh ta như thế nào, để các bạn có thể học tập, rút kinh nghiệm và vận dụng vào cái quá trình chơi game Warpath của mình nhé. Và cũng đừng quên cho mình một like, share và subscribe channel của mình. Còn bây giờ thì let's go. Ok, chúng ta sẽ cùng xem qua cái báo cáo chiến đấu để cùng xem với lực lượng không quân thì chúng ta sẽ có những cái báo cáo chiến đấu như thế nào. Nếu như các bạn được đầu tư tốt ngay trong giai đoạn đầu, thậm chí là những người chơi mà chúng ta cũng không có nhiều điều kiện về tiêu phí ở trong trò chơi game. Thì đây là những cái báo cáo mà mình đã nhờ chủ nhân của tài khoản này lưu lại để có thể làm minh chứng cho các bạn xem trong một trận đánh ở không quân ở trong giai đoạn đầu của cuộc chiến. Giai đoạn đầu của trò chơi game Warpath thì chúng ta chơi như thế nào và chúng ta có lợi ra làm sao. Ok, báo cáo đầu tiên với 1.600 điểm tiêu diệt cho một cái đơn vị không quân bậc 11 màu vàng. Đấy, như thế này. Sĩ quan của anh ta đang có ở đây thôi, hai anh chàng sĩ quan mới, một trong số những dạ ưng này và cánh kiếm này. Linh kiện đồ đạc của sĩ quan cũng đang dừng lại ở mức độ như thế này thôi. Thậm chí bộ kỹ năng vẫn còn đang là level 4 và level 1. Thông tin chi tiết các bạn có thể xem ở đây. Cái linh kiện dành cho chiếc tiêm kích này nó còn chưa được đầy đủ cơ. Đấy, đây là báo cáo chiến đấu thứ hai. Anh ta chơi hai lực lượng không quân, một con là ở bậc 8 và một con là bậc 11 các bạn nhé. Đây nữa này, đây nữa này. Đối với những đơn vị không quân mà bậc 11, các bạn nhìn thấy chỉ số điểm tiêu diệt khá tốt. Đấy, rất tốt. Ok, rồi báo cáo chiến đấu gần đây nhất là cách đây có mấy giờ thôi. Nhìn đây này. Đó. Đấy. Ok, đa phần là báo cáo chiến đấu có nhiều điểm chiến đấu khá tốt các bạn nhỉ. Đấy, đây là gần đây nhất rồi đấy, vừa mới mở vùng 3 trên bản đồ cấp độ 4 nên là cuộc chiến nó đang có, cho nên là anh ta vẫn chưa kịp xóa mày. Rồi, theo chia sẻ của chủ nhân của tài khoản này ấy, thì có một số những cái điểm lưu ý và một số cái điểm hạn chế khi mà chúng ta chơi đơn vị không quân ngay từ đầu. Đấy là để chơi được lực lượng không quân này thì anh ta xuất phát ở trong một trong số những liên minh được định hướng chơi không quân từ đầu, cho nên vai trò chơi không quân của anh chàng này được định hình rất rõ nét là chơi chuyên về sát thương, chứ cũng không có chuyên về phòng thủ, chuyên về đỡ đòn. Đó, hoặc là chuyên về bomber, anh ta không có. Ban đầu tiên đầu tư vào lực lượng tiêm kích trước. Đó, và một cái lưu ý thứ hai anh ta đang có, đó là lát nữa mình sẽ cho các bạn xem cái lưu ý đó là gì để chúng ta dễ chơi hơn cho những người chơi mà chúng ta muốn tập chơi về lực lượng không quân ngay từ đầu nhé. Rồi, trước tiên thì chúng ta sẽ xem profile anh chàng này. Đây là Bada F80 đến từ máy chủ 177, một trong số những máy chủ rất mới, và đây là lần đầu tiên máy chủ này tham gia bản đồ cấp độ 4 các bạn nhé. Những anh em nào đang ở liên minh DFS của máy chủ 177 thì cũng có thể để lại phần bình luận, chúng ta cùng nhau kết bạn. VIP 14 nhá, và chỉ số đây. Đấy. Điểm kiểm soát không phận mới đang là 100. Đấy. Nghiên cứu mới đang là 9.4 và tổng lực chiến là 44,2 triệu. Đấy. Ok, đang cày chay thì phải, mới có phòng trưng bày level 10. Đây, điểm tiêu diệt này
Đấy, đây thưởng tiêu diệt. Bản chất của máy chủ 177 này khả năng là không có nhiều cuộc chiến diễn ra ở cấp độ 1, 2, 3. Thế thành ra là cái điểm tiêu diệt của anh chàng này khá thấp và chủ yếu là kiếm được ở trên bản đồ cấp độ 4 này là chính thôi. Với chỉ số điểm tiêu diệt của bậc 13 là 993 điểm. Ok. Rồi, sĩ quan đi. Sĩ quan này anh ta như các bạn được nhìn thấy là do định hướng chơi không quân từ đầu cho nên là anh ta mới chỉ có mỗi cô nàng Percy là được thức tỉnh thôi. Còn ngoài ra không có đánh thức bất cứ một sĩ quan lục quân nào khác. Ngay thậm chí cả anh hùng nhân dân cũng không có nhá. Đấy. Đó, đây này. Bởi vì là toàn bộ tượng vàng chúng ta sẽ phải đầu tư vào lực lượng không quân, tức là các sĩ quan của không quân đó. Đấy, đây chính là hai anh chàng này. Cái tài khoản này xuất hiện và chơi nó có một cái dịp may mắn. Đấy là anh ta chơi vào đúng cái thời kỳ mà được hoán đổi sĩ quan. Thế nên là do chắc giai đoạn đầu là anh ta nâng cấp vào anh hùng nhân dân để có thể đi chiến dịch. Nhưng sau đó gặp cái sự kiện hoán đổi sĩ quan, thế là anh ta đã hoán đổi sang một sĩ quan mới là Dạ Ưng. Thế thành ra là chúng ta sẽ có hai cái sĩ quan của không quân thức tỉnh. Đó, chính hai cái sĩ quan này nó làm nên tên tuổi của chiếc máy bay của anh chàng này. Đó. Và nó cũng giúp cho anh chàng này có thể có một cái giai đoạn khởi đầu tốt khi mà chúng ta có thể clear được chiến dịch trước 75 ngày. Đấy, đây là theo những gì mà anh chàng này có chia sẻ thì lát nữa chúng ta sẽ cùng xem. Đó. Đấy. Ok. Và anh chàng này cũng không có đầu tư vào cáo bạc hay là sĩ quan xà vương, là bởi vì như mình chia sẻ ở đầu clip ấy là anh ta được định hướng, tức là liên minh anh ta định hướng cho bản thân tài khoản này là lên các cái lực lượng tiêm kích mà chuyên tấn công. Đấy, còn những người chơi khác sẽ được định hướng chơi tiêm kích mà chuyên về phòng thủ, tức là đỡ đòn. Và khi mà chơi như vậy thì cái việc điều khiển các chiếc tiêm kích ở trên bầu trời là phải follow, phải theo dõi, phải theo sát được cái người chơi mà chuyên đỡ đòn đấy bay đi đâu và chúng ta bay theo đó. Đó. Đấy là một trong số những cách phân hóa và phân công vai trò của mỗi người chơi trong liên minh khá là ổn. Đây, tướng hải quân cũng chưa có, bởi vì là máy chủ 177 thì lấy đâu ra nhiều tướng nhỉ. Ok. Đấy, sĩ quan này còn dàn quân đội thì chúng ta sẽ cùng xem dàn quân đội này. Đấy, anh ta đang chỉ có từng này thôi, bởi vì toàn bộ các cái phôi, các cái đơn vị của lục quân, của các cái đơn vị mặt đất ngày trước được dùng để đi các màn chơi chiến dịch thì hiện tại là anh ta có thể là đã phân rã nó ra để lấy các cái nguyên mẫu và nâng cấp cho chiếc tiêm kích lên đến 8.0. Đây là một trong số những đơn vị hiện đại đầu tiên ở trong tài khoản này, bởi vì là định hướng không quân mà. Đấy, thế nên là đầu tư không quân ngay từ giai đoạn đầu, nâng nó lên đến hiện đại 8.0, level 120. Đấy. Đây, linh kiện đây. Đấy, cờ lê đây. Nâng cấp đây. Chưa có luôn. Đang thiếu buji không quân các bạn ạ. Có thể mua trong shop VIP hoặc là mua trong cái cửa hàng này, mua gói hàng này. Đấy. Sắp sửa nâng được lên 8.1 rồi. Và có lẽ là anh ta sẽ phải định hướng nâng cấp tiếp một đơn vị không quân thứ hai. Đấy. Rồi, tàu chiến thì chỉ có từng ngày thôi. Đấy. Ok. Rồi, hãy xem chiến dịch của anh ta đi như thế nào. Chiến dịch đã hoàn thành xong cái phần màn chơi 12-40 của các đơn vị mặt đất. Còn hải quân thì đang đến 3.8 thôi. Đó. Đấy. Ok. Mình sẽ cho anh em xem thêm một cái này để xem là các cái đơn vị nâng đến 7.1 là những đơn vị nào nhớ các bạn nhé. 7.2 thì đây rõ ràng là chỉ có một con này thôi. Đấy, 7.1 này thì nhìn vào đây là các bạn có thể nhìn thấy được rằng là ban đầu tiên anh ta có một đơn vị pháo chống tăng là 7.1, sau đó là đơn vị xe tăng hạng trung 7.1 và một đơn vị tiêm kích 7.1. Sau khi mà nâng được lên đến 7.1 thì anh ta ghép ba cái đơn vị này lại và ghép vào chiếc tiêm kích này thành 7.2. Đấy. Ok. Rồi bên đảng trật tự thì cũng có một dàn phóng tên lửa và một chiếc tiêm kích của đơn vị liên minh của đơn vị đảng trật tự. Đấy. Và bên này một chiếc bomber và một chiếc tàu tên lửa. Máy bay ném bom này được sử dụng trong giai đoạn đầu theo như chia sẻ của anh chàng này.
Và cũng trong rất nhiều video clip dành cho người chơi mới, mình có nhấn mạnh là máy bay đây này, đơn vị này này là có thể giúp cho các bạn đi các màn chơi chiến dịch của các đơn vị mặt đất rất dễ, rất nhanh và rất dễ chơi. Thế nên là nếu như bạn được định hướng chơi không quân thì ban đầu tiên các bạn cứ chơi các đơn vị máy bay ném bom của Mỹ này đi, của Liên minh Tự do này đi, để chúng ta chơi chiến dịch trước đã. Đó, sau đó các bạn nâng nó lên đến 7.1, các bạn dừng lại. Đó, và các bạn bắt đầu chuyển bài sang các cái đơn binh chủng khác, ví dụ như là pháo, ví dụ như là xe tăng hoặc là bộ binh. Đó. Đấy, cái đơn vị này nó sẽ giúp chúng ta ném bom cực kỳ khỏe các bạn ạ. Đấy, thì như anh chàng này nâng đến đây. Còn 7.0 thì đây, 7.0 thì có những cái này, tàu này là đã được phân rã ra rồi sao đó. Để lấy nguyên mẫu. Đấy, con này cũng đã được phân rã ra để lấy nguyên mẫu. Nguyên mẫu thì mới nâng cấp được lên hiện đại các bạn ạ. Cho nên là sở dĩ vì sao các bạn nhìn vào cái kho xe nó không có nhiều đơn vị của Đảng Trật tự của Sư đoàn Tiên phong. Đấy. Bên này cũng vậy, cũng không có của Sư đoàn Tiên phong bởi vì bị giã ra để lấy nguyên mẫu hết rồi. Đấy. Anh ta cũng không có chơi SH, anh ta cũng không có chơi bộ binh của các cái phe khác nữa mà vẫn đi chơi được chiến dịch. Tài nhỉ. Ok. Đấy. Đấy. Đây 7.0 nó có những cái đơn vị này. Đấy. Pháo này, cũng có pháo xanh này. Đấy. Thì ban đầu tiên ấy, chơi được định hướng là chơi tiêm kích của Đức. Như vậy thì toàn bộ những cái thẻ mà để mở xe ấy, các bạn lưu ý là cái thẻ đấy chỉ nên mở vào cái phe này thôi này. Nhiều người mở dàn trải quá, thế thành ra sau này chúng ta sẽ không có các nguyên mẫu để nâng cấp nó lên hiện đại được. Bởi vì là chúng ta xe nào cũng chơi là khá khó. Trong giai đoạn đầu thì các bạn sẽ chỉ có thể chơi được một đơn vị giống như anh chàng này thôi. Thế nên là toàn bộ các thẻ vàng này này, đấy, các bạn mở vào cái phe này. Còn các cái thẻ bạc này này, đấy, thì các bạn mở vào đơn vị. Nếu mà tìm được phôi của không quân rồi thì chúng ta có thể bỏ qua cái thùng hàng này mà mở vào thùng hàng của lục quân và các đơn vị tàu chiến để chúng ta tìm kiếm các con tàu chơi các màn chơi chiến dịch của hải quân cũng ok nhá. Đấy, nhớ là chỉ tập trung vào một phe thôi thì nó sẽ nhanh hơn. Rồi, nghiên cứu thì sao? Đây là nghiên cứu của anh chàng này đây. Đấy, mắc được cái điểm này là để giảm cái thời gian nghiên cứu xuống. Đấy, còn chưa cả hoàn thiện được các cái điểm cộng hỏa lực, cộng và độ bền trong cây quân đội cơ. Rồi, mục tiêu vẫn là cái này. Xong đến đây. Đến đây là bắt đầu nghiên cứu về không quân. Chắc là hết tiền. Đấy, xem có nghiên cứu cái khác. Không có đâu. Đấy, 39 điểm về không quân, thế này là ổn rồi. Đấy, cố gắng nghiên cứu được cái điểm này nữa là tốt này. Đấy. Nghiên cứu được điểm này lên đến level 3 thôi là đã bằng khối các cái đồ đạc linh kiện khác rồi. Đấy, ok. Đấy, chơi không quân cho nên là tăng cái này là đúng rồi. Phòng thủ. Đó. Giờ ok, đấy là nghiên cứu nhá các bạn nhá. Bây giờ chúng ta sẽ cùng xem cái gì nhỉ? Còn cái gì nữa đâu để xem. Trong giai đoạn đầu này thì cũng không có nhiều thứ để xem. Anh ta đầu tư vào tận level 4 của cái điểm này luôn. Level 4 này nhưng thực ra là nó tính là level 0 bởi vì đi chiến trường này nó không được tính, nên thay vào đó là tại sao không dàn đều nó ra nhỉ? Dàn đều nó ra thì nó sẽ tốt hơn. Mình cũng có video clip dành cho người chơi mới liên quan đến việc cộng cái điểm đấy rồi. Đó. Rồi, ở đây thì theo như anh chàng Panda này có chia sẻ một cái điểm hạn chế lớn nữa ở trong các trận đánh đầu tiên của bản đồ cấp độ 4 lần đầu tiên ấy. Đấy là gì? Kẻ thù nó không có sử dụng nhiều không quân. Thế thành ra là bạn này sẽ không có nhiều cái điểm tiêu diệt tốt, bởi vì là đối thủ nó không mang không quân ra. Bởi vì mang ra bao nhiêu chết bấy nhiêu thì nó sẽ không mang ra nữa. Thế nên là sẽ không có địch để mà tìm kiếm các cái báo cáo chiến đấu tốt các bạn ạ. Đấy. Ok, nên là anh ta mới đang chỉ dừng lại ở 75 level thứ hạng 75 với 16 triệu điểm tiêu diệt thôi. Khá là thấp các bạn nha. Đấy, thì có mỗi cái điểm hạn chế đấy thôi
là địch nó không mang không quân ra, tức là bạn khỏe quá rồi nó không mang ra nữa, nó chỉ chơi lục quân thôi. Thế nên là khả năng là sẽ khó tìm kiếm được những cái điểm tiêu diệt tốt các bạn nhé. Nhưng về lâu về dài, khi mà các bạn tham gia vào bản đồ cấp độ 4 lần thứ 2, lần thứ 3, lần thứ 4 thì các bạn sẽ có gặp nhiều những người chơi có lực lượng không quân tốt. Đó, và lúc đó chúng ta sẽ có những cái báo cáo chiến đấu nó tốt hơn, nó nhiều hơn, và tỷ lệ sở hữu cái thứ hạng cao trong cái bảng xếp hạng cỗ máy chiến đấu là có đấy các bạn ạ nhé. Đấy. Rồi đây là những cái thông tin cơ bản về cái tài khoản về không quân. Thì có lẽ là nếu như các bạn có thích thú và hào hứng quan tâm đến cái lộ trình chơi của anh chàng này thì mình sẽ cố gắng cập nhật những cái clip mới nhất về một khoảng thời gian nào đó để chúng ta xem là cái lộ trình chơi nó như thế nào. Đấy, cách chơi ra làm sao. Đó, để chúng ta theo dõi và xây dựng cho mình một cái tài khoản chuyên không quân tốt. Ok. Rồi, có lẽ là video clip của mình sẽ tạm dừng tại đây. Một lần nữa cảm ơn bạn F80 Panda đến từ máy chủ 177 thuộc Liên minh DFS đã cho mình mượn cái tài khoản này, đã tài trợ cho chúng ta một cái tài khoản chuyên về không quân, và cùng nhau xem nó có điều gì đặc biệt nhá. Rồi, nếu như các bạn cũng có những cái cách chơi nào thú vị thì cũng có thể để lại phần bình luận để chúng ta sẽ cùng nhau thảo luận thêm nhé. Và đừng quên tham gia vào chương trình hội viên để ủng hộ Haz Game nhiều hơn nữa nhé. Còn bây giờ chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Goodbye.